bàn chân, xe máy và bụi ồn, đường quen cũng lạ lùng. Tôi trở lại Sài Gòn tìm chút nắng quê hương, quá khứ nào nhạt nhòa một thoáng 20 năm. Cô gái ngồi chờ buồn chiều trong quán bia ôm, đôi mắt nhìn cuộc đời tương lai quá xa vời. Tiếng hát nào vòng về bài ca cũ đam mê, ôm nhớ từng kỷ niệm chiều xưa ta theo em. Sài Gòn một thời chinh chiến, hào hùng lừng danh thế giới tên Việt Nam. Dù niềm tin hoa đã, tôi vẫn mơ có một ngày em sẽ hồi sinh. Sài Gòn còn đâu mơ ước ngậm ngùi hàng mê chờ lá đâu màu xanh. Chiều lang thang chôn cũ nghe nhớ thương bao đổi thay, đâu dáng em xưa con đường bụi mù. Tôi trở lại Sài Gòn đàn bé đang lớn lên, năm tháng làm giật mình 20 năm bay bèo. Tôi trở lại Sài Gòn, thành phố đã thay tên, bỗng thấy mình lạc loài, người khách trên quê hương. Ca khúc
Rồi, thôi khỏi đánh vần nữa kìa. Có cái này cũng được. Rồi. Kêu ai nữa đó? Một đồng linh. Ồ, chứ cái quán mà trong đó là mình cũng thúi luôn á chị ta. Người Việt Nam nó có bằng này thôi. Bữa đó trong đó mà tiền thôi đừng nói nữa, trong đó trong đâu nữa luôn. Nhưng cái cháu mình nó hỏi xong rồi xỉu luôn. Mừng sinh nhật Nguyễn Quang Minh Lý. Đó. Dạ, mừng sinh nhật Minh Lý. Dạ. Mình để chỉ có hai người thôi. Đúng rồi, Lý ơi. Nhẹ nhẹ thôi, Lý nhẹ. Đứa nó 12 rồi. Lý ơi kìa. Lại đi. Sáng không ăn mì làm gì trong cái lửa ba ăn mì lên làm vậy xong mới dựng lửa rồi đăng lên đây đi. 1, 2, 3 đăng ly kìa. Làm lại, Cho đôi đũa khác. Kỳ hay kỳ vậy? À, đúng bốn tay. Chưa ăn mình ra hát không nổi. Đúng rồi. Thế rồi, nó mới nhỏ đầu ở đây cày nghe chưa đấy? Không để thêm chán nữa. Con Nguyên thổi đang cày đi. Thấy có con Nguyên. Thổi đang cày. Cho chị chiếc túi xanh túi trắng vậy em. Tới mới lên lầu. Rồi giới thiệu tới đi nhớ con. Mai anh. Châu này Nhung biết không? Châu Nhung. Biết đây người biết đó nhưng mà lâu quá không có mặt luôn. Lâu không có mặt. Hỏi thấy nhà ba thấy nhỏ rồi. Không phải tao tiếp tế trong nước này. Mà trong đó ánh nè. Ánh này mọc ra thấy rồi. Lấy gì ánh
ghế chị. À, dễ kẹt nè. Vậy cứ xẻ cái này vô không ai. Ok, mặt xíu. Ai gọi xích qua chân. Mình xích qua đi. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.